Hi everyone, welcome to English Gravy, Family and Friends Special Edition. My name is Nguyễn Thị Đào. I'm an English teacher at Bradfield Primary School. Now let's learn online English with me. What do we learn today? Today we study Unit 7, Lesson 1 and Lesson 2. Words and grammar. Firstly, you have to look at a picture, listen and repeat. Now everybody, listen carefully and repeat. Now, let's learn with me. Hospital, hospital, hospital. Airport, airport, airport. Police station, police station, police station. Fire station, fire station, fire station. Store, store, store. Park, park, park.
Bus station. Bus station. Bus station. Zoo. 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 Supermarket. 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 Bank. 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 Cinema. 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 Restaurant. Restaurant. Restaurant.
And next, we study lesson 2 grammar. Firstly, we study the words where and work. Where có nghĩa là ở đâu và work có nghĩa là làm việc. Firstly, we study the question, where does he work? And you have to answer, he works in a or he works in an. Có nghĩa là mẫu câu hỏi, where does he work? Là chúng ta muốn hỏi là anh ấy làm việc ở đâu? Và chúng ta trả lời, he works in a. Hoặc là he works in an. Có nghĩa là anh ấy làm việc ở đâu đó. Và các bạn hãy lưu ý cho cô. Đối với chủ ngữ là he thì các bạn động từ works chúng ta phải thêm s vào. Vậy thì khi chúng ta viết câu chúng ta phải có s ở phía sau chữ work. Và khi chúng ta nói thì chúng ta cũng phải phát âm s rất là rõ. Now, for example, now everybody look at the pictures. Listen my question and answer. Where does he work? And we answer, he works in a zoo. Đối với ví dụ này là câu hỏi là hỏi anh ấy làm việc ở đâu và chúng ta trả lời là anh ấy làm việc ở sở thú. Next, we study the question, where does she work? And we have to answer, she works in a or she works in an. Mẫu câu hỏi này muốn hỏi là cô ấy làm việc ở đâu và chúng ta trả lời là she works in a or she works in an, tức là cô ấy làm việc ở đâu đó. Và các bạn cũng lưu ý, đối với chủ ngữ là she, tức là hỏi cô ấy, thì chúng ta động từ works phải thêm s vào phía sau nha các bạn. She works. For example, the picture here, I asked you, where does she work? Cô ấy làm việc ở đâu vậy các bạn? Chúng ta sẽ đưa ra câu trả lời là she works in a store. She works in a store, everybody. Cô ấy làm việc ở cửa hàng. Vậy các bạn đã nhớ chưa? Chúng ta vừa học xong hai mẫu câu hỏi là where does he work? Anh ấy làm việc ở đâu? Và các bạn hãy lưu ý, chúng ta sẽ trả lời là he works in a hoặc là he works in an. Và mẫu câu hỏi thứ hai là where does she work? Cô ấy làm việc ở đâu? Và chúng ta trả lời là she works in a or she works in an. Cô ấy làm việc ở đâu đó. Next, we study the question, where do you work? And you have to answer, I work in a or I work in an. Mẫu câu hỏi tiếp theo chúng ta học đó là where do you work? Bạn làm việc ở đâu? Bạn hãy lưu ý you có nghĩa là bạn. Cho nên mẫu câu hỏi này chúng ta muốn hỏi là bạn làm việc ở đâu? Và chúng ta cũng sẽ trả lời bắt đầu bằng I work in a hoặc là I work in an. Mình làm việc ở đâu đó. Và các bạn lưu ý ha, bởi vì chủ ngữ là I cho nên động từ work chúng ta giữ nguyên, không thêm gì hết. Now, next, you look at the pictures and answer my question. Where do you work, everybody? Give me the answer. Where do you work? Bạn làm việc ở đâu vậy? And we answer, it's very easy. We answer, I work in a hospital. Or I work in a hospital. Chúng ta có hai cái phát âm của chữ hospital. Chữ bệnh viện, chúng ta có thể phát âm là hospital or hospital. It's okay. And next question, where do they work? And we answer, they work in a or they work in an. Đối với một câu hỏi tiếp theo đó là đây có nghĩa là họ, tức là chúng ta hỏi cho số nhiều, nhiều người, thì chúng ta sẽ hỏi là where do they work? Họ làm việc ở đâu? Và bởi vì chủ ngữ hỏi là they cho nên khi chúng ta trả lời chúng ta phải trả lời bắt đầu bằng they. They work in a or they work in an. Họ làm việc ở đâu đó. Bởi vì chủ ngữ là they, tức là ngôi thứ hai số nhiều, cho nên động từ work này chúng ta giữ nguyên nha các bạn. Các bạn nhớ lưu ý cho cô. Chủ ngữ là they thì động từ work chúng ta giữ nguyên. Now, give me the answer. Where do they work? Everybody, where do they work? It's very easy. We answer,
They work in a fire station. They work in a fire station. It's very easy. And next, we move to study the yes/no question. Firstly, we study the question, does she or does your mother work in a? And if right, you answer yes, she does. If wrong, you answer no, she doesn't. Tiếp theo là chúng ta sẽ nghiên cứu tới mỗi câu yes no question, đó là một câu hỏi yes no, có hay không, đúng hay sai. Chúng ta sẽ hỏi là, chúng ta muốn hỏi là cô ấy hoặc là mẹ của bạn hoặc là một ai đó thuộc về phái nữ làm việc, có phải làm việc ở vị trí này hay không. Chúng ta sẽ bắt đầu hỏi bằng trợ động từ does. Does she work in a, là cô ấy làm việc ở chỗ này phải không? Hoặc là does your mother work in a, mẹ của bạn làm việc ở đây phải không? Nếu đúng thì chúng ta trả lời là yes she does. Nếu sai thì chúng ta trả lời là no she doesn't. Các bạn hãy lưu ý nha. Đối với phái nữ thì chúng ta sẽ đặt câu hỏi là does she hoặc là does your mother, does your sister, does your brother, or does your sister, or does your grandma, hoặc là does my work in a. Đúng thì chúng ta trả lời là yes she does. Sai thì chúng ta trả lời no she doesn't. Now, look at the pictures and give me the answer. I ask you, does she work in a restaurant? Now everybody, does she work in a restaurant? We answer, yes she does. Yes she does. Next picture. Does she work in a store? Does she work in a store? We have to answer, no she doesn't. She works in a cinema. Everybody, you understand? Next, we study the question, does he or does your father work in a? And if right, you answer, yes, he does. If wrong, you answer, no, he doesn't. Chúng ta tiếp tục nghiên cứu tới một câu hỏi yes, no question. Nhưng mà khi chúng ta hỏi về phái nam, ví dụ như chúng ta hỏi là does he work in a? Anh ấy làm việc ở vị trí này phải không? Anh ấy làm việc ở đây phải không? Hoặc là chúng ta có thể là does your father works in a? Ba của bạn làm việc ở đây phải không? Nếu đúng thì chúng ta trả lời là yes, he does. Nếu sai thì chúng ta trả lời là no, he doesn't. Okay, look at the pictures and give me the answer. Does he work in a hospital? Does he work in a hospital? Anh ấy làm việc ở bệnh viện phải không các bạn? We answer, yes, he does. It's very easy. Next picture. Does your father work in a store? Now everybody listen to the question carefully. Does your father work in a store? We answer, no, he doesn't. Tức là mỗi câu hỏi này hỏi là ba của bạn làm việc ở cửa hàng phải không? Và chúng ta trả lời là không phải. With the question, do you work in a or do you work in an? If right, you answer yes, I do. If wrong, you answer no, I don't. It's very easy. Đối với mỗi câu hỏi tiếp theo chúng ta nghiên cứu đó là hỏi bạn làm việc ở đây phải không? Nếu đúng thì chúng ta trả lời là yes, I do. Nếu sai thì chúng ta trả lời là no, I don't. Look at the picture. Do you work in a supermarket? Everybody, do you work in a supermarket? You answer, yes, I do. It's very easy. Next picture. Do you work in a hospital? Do you work in a hospital? You answer, no, I don't. I work in a bank. And final question we study today. Do they work in a or do they work in an? And if right, you answer yes, they do. If wrong, you answer no, they don't.
Mỗi câu hỏi tiếp theo là chúng ta muốn hỏi là họ làm việc ở đây phải không? Nếu đúng thì chúng ta trả lời là yes, they do. Nếu sai chúng ta trả lời là no, they don't. For example, do they work in a police station? Do they work in a police station? Yes, they do. Next picture. Do they work in a store? No, they don't. They work in a restaurant. And next, I summarize some questions we studied today. The first question we study, whether she or whether he work. Là mẫu đầu tiên chúng ta hỏi là cô ấy làm việc hoặc là anh ấy làm việc ở đâu. And we answer, she works in a, or she works in an. He works in a, or he works in an. Chúng ta sẽ trả lời bắt đầu bằng cô ấy làm việc ở đâu. Cô ấy làm việc ở bệnh viện hay ở nơi nào đó. He works in a hoặc là he works in an. Next question, where do you work? Bạn làm việc ở đâu? I work in a, or I work in an. Mình làm việc ở. Question number 3, where do they work? Or where do we work? Tức là họ làm việc ở đâu hoặc là chúng ta làm việc ở đâu. And we answer, they work in a, or they work in an, or we work in a, we work in an. Question number 4, do you work in a, or do you work in an? Tức là dạng câu hỏi yes no question là bạn làm việc ở chỗ nào đó phải không? Nếu đúng thì chúng ta trả lời là yes I do. Nếu sai chúng ta trả lời là no I don't. Next, does she work or does he work in? Tức là hỏi là cô ấy hoặc anh ấy làm việc ở chỗ này phải không? Chẳng hạn như ở store, cửa hàng phải không? Nếu đúng thì chúng ta sẽ trả lời là yes she does. Yes he does. Sai chúng ta trả lời là no she doesn't hoặc là no he doesn't. And the final question, do they work in a, or do they work in an? Or do we work in a, do we work in an? Tức là hỏi xác nhận là họ làm việc ở chỗ này phải không? Hoặc là chúng ta làm việc ở chỗ này phải không? Nếu đúng thì chúng ta sẽ trả lời một câu là yes they do hoặc là yes we do. Sai thì chúng ta trả lời no they don't hoặc là no we don't. Các bạn hãy lưu ý là hỏi chủ ngữ nào thì chúng ta trả lời chủ ngữ đó. Nếu người ta hỏi là do they work thì chúng ta trả lời là yes they do hoặc là no they don't. Nếu người ta hỏi là does he work chẳng hạn thì chúng ta phải trả lời yes he does, no he doesn't. Các bạn hãy lưu ý nha, hỏi chủ ngữ nào chúng ta trả lời chủ ngữ đó. And now everyone, it's time for us to practice. You have to look at the pictures, read the questions and give the answer. After that, you just with mind the answer. The first question, where does she work? Now everybody, where does she work? And next question, does she work in a hospital? Think and give me the answer. 2 minutes for you. Where does she work, everybody? We answer, she works in a hospital. She works in hospital. And does she work in the hospital? Yes, she does. Where do you work? Where do you work? And here, do you work in an airport? Do you work in an airport? Think and tell me, everybody. Where do you work? We answer, I work in an airport because airport, the word starts with A.
Đối với câu trả lời này thì chúng ta sẽ trả lời là I work in an airport. Bởi vì chữ airport, chữ A đầu tiên là nó nằm trong 5 nguyên âm. Cho nên là chúng ta phải dùng an, không dùng nha các bạn. Do you work in an airport? Yes or no? Of course, you answer no, I don't. I work in a fire station. No, I don't. I work in a fire station. And here, where do they work, everybody? Where do they work? And do they work in the zoo? Where do they work? We answer, they work in a zoo. And the second question, we answer, do they work in a zoo? Of course, you answer, no, they don't. They work in a store. And next picture, where does he work? Where does he work? And the second question, does he work in a station? Give me the answer. Think and tell me. With the question, where does he work? We answer, he works in the bus station. He works in the bus station. And does he work in a station, everybody? We answer, no, he doesn't. He works in the pub.